một tình yêu mến ghi lời hát câu ca để lòng thương nhớ bao ngày vắng nơi xa. Sống mãi trong tôi bóng hôm nay sẽ không phai. Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi. Sống mãi trong tôi bóng hôm nay sẽ không phai. Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi. Nhà bè nước chảy chia hai, ai về gia đình Đồng Nai thì về. Ali holla, Ali holla. Cuốn kỷ yếu Sài Gòn 300 năm cũ do tác giả Nguyên Hương Nguyễn Cúc được Tiếng Sông Hương phát hành vào năm 1989 nhằm kỷ niệm 300 năm lịch sử thành phố Sài Gòn kể từ 1790 đến 1990. Khi chọn một cuốn tài liệu lịch sử, chúng tôi ý thức rằng ngôn từ, điển cố và danh xưng có thể là khó hiểu đối với chúng ta ngày nay, nhất là đối với giới trẻ. Nhưng biết đâu đó cũng là cái lời mời gọi chúng ta và giới trẻ đi nghiên cứu và tìm hiểu, như nghiên cứu và tìm hiểu văn hóa, lịch sử nước nhà bằng những bảng văn, Hán ngữ, chữ nôm hay có khi còn là ngoại ngữ. Chúng tôi cũng ý thức rằng việc nghiên cứu một tài liệu lịch sử do một cá nhân thì chắc chắn không thể nào thiếu sót. Chúng tôi xin chọn đọc Sài Gòn 300 năm cũ hầu quý vị để chúng ta cùng nhớ về một thành phố thân yêu đã một thời mệnh danh là Sài Gòn Hòn Ngọc Viễn Đông. Và bây giờ xin kính mời quý vị cùng chúng tôi ghé bến Sài Gòn. Nhau đi tới Sài Gòn là lời du khách dập dồn từ Nam Châu tới Viêng Thăm thủ đô. Sông chen chúc tàu đò ngược xuôi buôn bán hẹn hò, người dân nó ấm sống đời tự do. Trước khi đi vào cuộc hành trình về lại thăm Sài Gòn 300 năm cũ, có lẽ chúng ta cũng nên tìm hiểu tâm tình của tác giả khi soạn thảo tập này. Để mở đầu, Sài Gòn 300 năm cũ, thành phố quê hương. Nói 300 năm là kể từ khi địa danh Sài Gòn được Chúa Nguyễn Phúc Chiêu khai sinh. Ra lệnh, trưởng cơ Nguyễn Hữu Cảnh lấy xứ Sài Côn làm huyện Tân Bình. Sự thật lịch sử thì trước đó nửa thế kỷ, nhờ công lao của Hoàng hậu Chân Lạp là công chúa Ngọc Vạn, con gái chúa sãi Nguyễn Phúc, người Việt đàng trong, đã tụ họp đông đảo thành nhiều cộng đồng di dân trên vùng đất gọi là Precor hay Prenocor, sau này Việt hóa trở thành Sài Gòn, Sài Côn. Từ Sài Gòn, buổi đầu Nam Tiến, ra định Đồng Nai, đến Phiên An, rồi Đông Phố vận ra Sóc Cảnh. Sài Gòn thủ phủ Nam Kỳ thuộc địa, Sài Gòn thủ đô Việt Nam Cộng Hòa. Bao nhiêu địa danh, bấy nhiêu đổi thay biến động. Bao nhiêu biến động, bấy nhiêu tâm tình lắng sâu. Từ Tiếng Sông Hương số đặc biệt đầu năm 1997, với bài Nam Tiến, hình ảnh Sài Côn, công chúa Ngọc Vạn, chúa Nguyễn Phúc Chiêu, trưởng cơ Nguyễn Hữu Cảnh, nghi biểu hầu Nguyễn Cư Trinh, hiện lên linh hoạt một nguồn tư cảm mênh mông phong nhiệm. Từ Thăng Long đến Thuận Hóa, từ Thuận Hóa đến Sài Côn. Thăng Long, Hà Nội, Thuận Hóa, Phú Xuân là đỉnh cao và Sài Gòn, Gia Định là tột đỉnh thành tựu địa dư lịch sử. Sài Côn khai sinh thời chúa Nguyễn Phúc Chiêu, đánh dấu giai đoạn thịnh trị hùng mạnh nhất của đàng trong. Đất đai tỏa rộng, nối dài đến tận mũi Cà Mau, bao quát vịnh Xiêm La.
đến đây rồi. Không còn nơi chốn nào để tiến xa hơn nữa. Sài Gòn, dãy Giang Sơn mới lạ, phì nhiêu vô tận, hấp dẫn vô cùng, với tấm lòng rộng mở như một phép lạ của niềm tin. Qua ký ức rậm dài, Sài Gòn chính là cái tâm tuyệt diệu của người Việt Nam buổi đầu dựng nước. Qua cái nhìn viễn chiếu và cộng thông, Sài Gòn chính là cái hồn thanh quý mà người Việt tha hương tị nạn thủy chung một lòng gìn giữ trọn vẹn. Không phải là chuyện tình cờ, cái diệu tâm ấy, cái hồn đại ngộ ấy là cơ duyên đẩy đưa cố gắng khởi thảo tập kỷ yếu Sài Gòn 300 năm cũ. Từ đó đến khi có lời mở đầu hôm nay, 2 năm trời biền biệt. Trong thời gian chuẩn bị tài liệu Sài Gòn 300 năm cũ, ngó tới ngó lui, không dè gió bụi Sài Thành đã trải qua 1/4 thế kỷ trước khi tị nạn ở nước ngoài. Có lẽ cũng nên mở ngoặc ở đây khi cuốn sách Sài Gòn 300 năm cũ hình thành vào cuối năm 2000. Và bây giờ chúng ta đã 40 năm xa quê hương. Sài Gòn xa xưa ngút ngàn kỷ niệm, nhiều sự kiện lịch sử thoáng động đó đây, nhiều ký ức xa vời ngày lại càng thêm rõ nét. Sài Gòn mới đó lần đầu tiên hội ngộ những năm 1949-1950, xe điện tức tramway còn len keng chạy tới chạy lui Sài Gòn Chợ Lớn, đi Thị Nghè, Bà Chiểu hay Gò Vấp, gà sóng gà, tò mò leo lên thổ mộ, lúc la lúc lắc 3-4 trạm mới tới nơi. Đường Rizzo nối dài từ chợ Vườn Chuối trở đi, nhà cửa lưa thưa mấy xóm, nhìn quanh không thấy ai. Đường 20 General Lise vắng vẻ, đất trống còn nhiều, nói chi đến xóm Vẹt Iro Zevetney. Bên kia cầu biên giới lạ lùng bỡ ngỡ hay đại lộ mặc má hồng McMahon. Qua khỏi cầu rồi, con đường trở lại thu đông ngút ngàn. Sài Gòn năm 1949-1950, nửa Tây, nửa Việt. Từ Bóc Shador, Bóc Quận Nhì, qua Bourdieu, tới Lawrence, rồi Lefebvre, người Việt ít hơn người Tàu. Thời điểm mà hủ tiếu, cà phê lọt sẻng, cà phê bí tắc còn độc chiếm thị trường. Phở Bắc thổ ấy hiếm lắm, 3-4 tiệm chi đó ở đường Tour, đường La Grangia hay đường Pelerin còn chưa được chiếu cố nhiều như sau này. Hết đường Cá Hấp, tức là đường Bùi Quang Chiêu, đường Rams, đi lần lên đường Oye, chợ cũ, ở đây ăn bảy trà Ấn Độ, dân số đông hơn các chú Trung Hoa. Sài Gòn vui lắm, lạ lắm. Sài Gòn 1949-1950 như một khám phá đối với khách phương xa. Khám phá càng thích thú khi lần hồi có dịp quen biết các bậc đàn anh, nhờ đó hiểu biết thêm về Sài Gòn cũ, mới, làm chất liệu căn bản cho tập sách hôm nay. Một thoáng hương xưa, góc trời cũ, gia đình Sài Gòn Chợ Lớn, nơi nào cũng có, nơi nào cũng thấy bóng dáng kỷ niệm các bậc đàn anh, bạn bè cùng trang lứa một thời quen biết. Những người em nhỏ, có người chỉ ghé bến Sài Gòn một vài ngày rồi ra đi. Tất cả bằng sách, bằng cách này hay cách khác đã góp phần khai sinh tập kỷ yếu Sài Gòn 300 năm cũ. Một số hình ảnh cũ góp nhặt được hay lai rai bạn bè gửi cho, người còn kẻ mất, tất cả cùng gặp nhau lại trong trang cuối cùng, thay lời kết, như một kỷ niệm gắn bó 5 tháng ngậm ngùi. Cùng với độc giả xa gần lâu nay, tập sách này ước mong được gửi đến tất cả như chúc tâm thành lòng, tạ lòng tri ân, tri kỷ, nhân dịp chúng ta kỷ niệm thành phố quê hương Sài Gòn 300 năm cũ. Nguyên Hương, Nguyễn Cúc, Dallas,
Trọng Thu 1998. Một tình yêu mến ghi lời hát câu ca, để lòng thương nhớ bao ngày vắng nơi xa. Sống mãi trong tôi bóng hôm nay sẽ không phai. Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi. Sống mãi trong tôi bóng hôm nay sẽ không phai. Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi.